Mến chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích Việt Nam. Câu chuyện được mang tên Bắc Kim Thang. Các bé cùng lắng nghe nhé. Ngày xưa, ở một làng quê nọ, có hai người bạn làm nghề buôn bán cùng nhau. Một người đi soi đèn bắt ếch về đêm, còn anh kia thì chuyên bán dầu thắp đèn vào rạng sáng. Nhà họ dựng trên một cù lao nhỏ ven sông, tách biệt với làng xóm. Muốn đi vào chợ làng, phải đi ngang một cây cầu khỉ vắt vẻo. Do hoàn cảnh đơn chiếc, nên hai anh cũng thân thiết với nhau. Có lần vì mẹ già của anh bán ếch bệnh, mà không có tiền chạy chữa nên qua đời. Anh bán dầu liền bỏ tiền ra giúp đỡ ma chay mà không hề tính toán. Vì thế mà anh bắt ếch càng quý trọng tình bạn của anh bán dầu. Một đêm nọ, trong lúc đi làm việc, anh bắt ếch nghe tiếng kêu thảm thiết phát ra từ một cái bẫy trên đồng. Tính tò mò, anh lại mở ra coi thì phát hiện ra hai con chim le le và bìm điệp nằm trong bẫy. Do chúng giành ăn với nhau mới bất cẩn rơi vào bẫy của con người. Hai con chim ra sức năn nỉ anh bắt ếch mở bẫy tha cho mình, rồi hứa sẽ đền ơn báo đáp. Vốn là người có tính nhân từ, anh bắt ếch cũng xuôi lòng rồi giải thoát cho chúng. Vài ngày sau, hai con chim cùng bay đến nhà anh bắt ếch để cảnh báo cho anh biết tai ương sắp đến. Chúng nghe được hai con ma da ở sông bàn với nhau rằng sẽ kéo chân anh bán dầu và anh bắt ếch, cho hai anh chết, thế mạng cho chúng để chúng được đầu thai. Vì hai con ma da này chết đã lâu, nếu trong 7 ngày không bắt được người thay thế, sẽ bị hồn phách tứ tán, không được đầu thai nữa. Thêm vào đó, ma da cũng chỉ có thể bắt hai anh khi trời vừa rạng sáng, lúc anh bán dầu ra chợ và lúc anh bắt ếch về nhà. Bởi vì khi mặt trời lên thì chúng không còn ma phép nữa. Ban đầu anh bắt ếch đem cớ sự nói cho anh bán dầu nghe, khuyên anh nên ở nhà, nghỉ bán một tuần lễ. Nhưng anh bán dầu lại không tin, cho rằng đấy là mê tín vớ vẩn, trên đời không có ma hay quỷ. Theo lời le le và bìm biệp, anh bắt ếch viện cớ đến ngày cúng mẹ, gọi anh bán dầu qua nhà tiệc tùng ăn nhậu, chuốt cho anh say mềm đến mức sáng hôm sau không ra chợ bán được. Ngày kia lại lấy cớ xây nhà cảm ơn anh bán dầu đã giúp đỡ, lại bày tiệc ăn uống no say, trì hoãn việc đi ngang cây cầu kia. Hôm ấy là ngày cuối cùng của thời hạn 7 ngày ma da bắt hồn. Do say xỉn nhiều ngày nên anh bắt ếch ngủ quên. Anh bán dầu sực tỉnh vào sáng sớm, nhận ra mình đã bỏ buôn bán mấy ngày liền, bèn nhanh chóng quẩy hàng ra chợ. Do bước vội vàng qua cầu khỉ treo leo, lại bị bọn ma da biến phép cho cầu trơn trượt, nên sảy chân rơi xuống nước mà chết. Anh bắt ếch vì tiếc thương bạn, nhưng do còn sợ bọn ma da nên phải đợi hết một ngày sau mới dám vớt xác bạn lên mà làm ma chay. Thấy ân nhân của mình đau lòng, le le và bìm biệp cũng bay đến, cất tiếng kêu thảm thiết như tiếng kèn chống đám ma, để tiễn biệt một người chết oan. Đọc hết chuyện cổ tích này thì có lẽ mọi người hiểu sáng tỏ vì sao trong bài đồng dao Bắc Kim Thang lại là: Bắc Kim Thang cà lan bí rợ, cột qua kèo là kèo qua cột, chủ bán dầu qua cầu mà té, chủ bán ếch ở lại làm chi, con le le đánh trống thổi kèn, con bìm biệp thổi tò tí te tò te. Thực chất là để diễn tả lại câu chuyện cổ tích, đề cao tình bạn và tính chất cứu vật, vật trả ơn của người xưa.
Câu chuyện về Bắc Kim Thoan đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt các bé nha.